Đúng với tên gọi của mình, hệ rồng này như Pokemon mạnh mẽ, số chỉ số áp đảo khi bất kỳ ai đối diện chúng cũng phải e dè. Trong số đó có những con rồng dù xuất hiện từ lâu hay chỉ mới xuất hiện thì cũng đều là những mối đe dọa. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drampapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video xếp hạng Pokemon hệ rồng để xem đâu là con rồng khuấy đảo đấu trường nhất nha. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên khó tránh thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời gọi dành cho hơn 78% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhớ ta đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không mất thêm thời gian nữa, chúng ta cùng xem video thôi nào. Hạng 8, Dragonite, Pokemon rồng đầu tiên được biết đến trong thế giới Pokemon. Nhưng đáng buồn thay, trong suốt một thời gian dài, chẳng ai đối hoài tới nó. Mãi cho tới thế hệ 9 khi cơ chế Terra ra đời, nhiều người chơi mới bắt đầu chú ý tới Dragonite. Bộ chỉ số của chú rồng béo này theo kiểu giảm dần từ tuyệt vời xuống thì cũng không tới nội tệ, vẫn đảm bảo tiêu chí của một á thần cho đến khi cái đám mới này xuất hiện. Là một Pokemon chuyên công, nhưng tóc của Dragonite nếu đem so với những Pokemon hệ rồng khác, nó chỉ có nước hửi khói. Muốn nói trâu hơn, chúng ta buộc phải giảm tốc độ hoặc sức mạnh, mà giảm tốc sẽ khiến nó chậm càng thêm chậm, còn giảm công thì nó lại không được đầu tư sát thương, mà không cho nó bền bỉ là chỉ có ra sân sớm. Nên trong 3 chỉ tiêu, chúng ta buộc phải bỏ đi một. Về song hệ của Dragonite, nó yếu thế trước hệ rồng, tiên và đá, đặc biệt sẽ nhận 4 lần sát thương từ hệ băng. Cũng hên cho Dragonite, nó học được thần tốc, chiêu thức có độ ưu tiên cao, cho phép nó bỏ qua các tốc độ chì mà tấn công mục tiêu trước. Ngoài ra nó còn có các chiêu stab hệ rồng cùng các chiêu thức bao phủ hệ khác. Vậy cho nên dù nó không sử dụng được các chiêu hệ bay nào cho ra hồn cũng không phải là vấn đề to tát. Nhờ vào đặc tính vững chí đã được làm mới, giúp cho Dragonite không còn phải lo sợ việc đối đầu với những Pokemon có đặc tính hăm dọa. Terra được dùng nhiều nhất với Dragonite vẫn là Terra hệ thường, còn lý do là gì chắc mọi người cũng đã biết. Chưa kể mới đây nó còn có cho mình dạng Mega với bộ chỉ số đều được điều chỉnh phù hợp, bù đắp cho những điểm còn chưa tốt ở dạng thường. Hạng 7, Dialga. Mặc cho việc hệ tiên ra mắt là để kiềm chế bầy rồng đang ngày càng đông đảo, Dialga vẫn cười 1/4 miệng khi gặp chúng. Nó không chỉ là một huyền thoại có mặt trên bìa game, nó còn là một restricted Pokemon hay Pokemon bị hạn chế. Khi đã được gắn cho cái danh hiệu này rồi, là coi như nó chỉ được thả cửa ở format nào cho phép đám Pokemon bị hạn chế được sử dụng. Và thường sẽ chỉ có 2 hoặc thậm chí một Pokemon bị hạn chế trong team của bạn. So về sức mạnh, Dialga ăn đứt đa số các Pokemon đại trà khác, kể cả là có cùng chung song hệ. Tuy nhiên, nếu đem so đó với những người bạn cùng hạng 1, Dialga cứ như đứa em út trong nhà. Nhưng không vì vậy mà phủ nhận song hệ của Dialga là song hệ cực kỳ tốt. Nói chung là hệ nào đi chung với hệ thép thì đều khó chịu như nhau cả. Nó có một hình dạng nữa được gọi là Dialga hình thái nguyên bản. Nhìn chung chỉ số chỉ thay đổi đôi chút để cho mảng thủ đặc biệt cứng cáp hơn xíu, chứ không có gì để chú ý. Cho Dialga học dáng long tinh, một chiêu thức mạnh để tận dụng triệt để cái công đặc biệt tầng 150 của nó. Dù sẽ bị phản ứng phụ lại bị giảm đi 2 bậc công đặc biệt sau khi sử dụng, để trị mấy Pokemon hệ tiên đã có pháo ánh kim, được thêm 10% khả năng giảm một bậc thủ đặc biệt của mục tiêu. Dialga là một Pokemon tạm có thể gọi là tốt, chứ không tới nỗi xuất sắc, đôi khi vẫn sẽ tỏ sáng nếu ở đúng vai trò. Hạng 6, Latios. Thế hệ 5 giới thiệu một nhóm item mới được gọi là Bảo Thạch dành cho 17 hệ ở thời điểm đó. Đây là một item dùng một lần và chỉ kích hoạt khi chúng ta gây sát thương lên mục tiêu. Tất nhiên chiêu thức được sử dụng phải cùng hệ với Bảo Thạch đó. Khi này sức mạnh của chiêu thức sẽ được tăng lên 50%, khá tương đồng với các vật phẩm hạng tuyển. Nhưng khi mang chúng, Pokemon chỉ được dùng một chiêu thức, còn với các Bảo Thạch cũng mang đến cùng mức sức mạnh, không bị khóa chiêu, đổi lại chỉ được dùng một lần. Quay lại với Latios, để nó cầm bảo thạch rồng, sử dụng dáng long tinh, lúc này vẫn còn 140 sức mạnh, thì con rồng phản lực này sẽ trở nên mạnh đến khó tin. Sau này dáng long tinh đã bị nerf đi 10 sức mạnh, thế nhưng với Latios cầm bảo thạch rồng hưởng stat hệ rồng, cái nerf này là vô dụng. Không phải chỉ có một mình Latios là tận dụng tốt được combo này, mà đúng hơn là vì nó sử dụng combo này nhanh hơn những con rồng khác. Ở góc nhìn hiện tại, top 110 của Latios không phải là nhanh nhẹn, nhưng ở thế hệ 5 nó lại là đứa nhanh khủng khiếp, vượt mặt hầu hết những mối đe dọa vào thời điểm đó. Bộ chỉ số của Latios
đảm bảo tấn công mạnh, thủ bền bỉ, không phải chỉ một đòn là có thể đá nó ra khỏi sân. Song hệ rồng và siêu linh của nó là một song hệ đáng để tận dụng, chúng chỉ bị kháng bởi mỗi hệ thép. Dẫu vậy, với bảo thạch rồng và dáng long tinh, đến Pokemon hệ thép còn phải khóc thét khi gặp Latios. Để rồi khi hệ thống item bảo thạch bị loại bỏ, hệ thép lại một lần nữa quẩy bung nóc khi đối diện với Latios. Việc xuất hiện thêm hệ tiên, Latios cũng là đứa chịu nhiều tổn thương tâm lý nhất. Emotional damage. Thay vì chỉ kháng như hệ thép, hệ tiên miễn nhiễm lưu hệ rồng từ một kẻ nắm đầu thiên hạ ở thế hệ 5 mà từ thế hệ sau là mất đi bóng dáng. Nếu không còn dùng được bảo thạch, chúng ta vẫn có thể cho nó đeo item độc quyền là sương tâm. Tuy không tăng sức mạnh ngang ngược như bảo thạch rồng, chỉ ít thì những chiêu hệ siêu linh và hệ rồng đều sẽ được tăng thêm 20% công lực. Đây là sau khi đã được viết lại hiệu ứng. Còn với hiệu ứng trước đây là tăng công đặc biệt, thủ đặc biệt tới tận 50%. Latios có cho bản thân dạng mega, nhìn chung chỉ để nó mạnh hơn xíu chứ không thể tốt như trước. Hạng 5, Hydreigon, King Ghidorah trong thế giới Pokemon, mang song hệ bóng tối và rồng nên chắc ăn nó cực kỳ không thích hệ tiên. Song vào thời đại thế hệ 5, Hydreigon vẫn sống tốt và cách sử dụng nó khá tương tự như Latios vài chỗ. Hệ bóng tối là một hệ tốt khi kết hợp với hệ rồng, dù rằng hệ này vẫn mang tới cho nó một vài điểm yếu. Đó lại nó cũng là số ít Pokemon kháng được hệ ma cũng như miễn nhiễm với hệ siêu linh. Do đó Hydreigon là một Pokemon hệ rồng có phòng thủ tốt, muốn hạ gục nó không phải chỉ 1-2 chiêu là được, trừ khi là dùng những đòn siêu hiệu quả. Nó tấn công cũng rất mạnh với dáng long tinh, tận dụng khí công tà ác kèm cơ hội gây chón lên mục tiêu và học được nhiều chiêu khác như phóng hỏa, sức mạnh mặt đất. Những chiêu này giúp nó an tâm đối phó với hệ thép vốn kháng được Hydreigon ở thế hệ 5 như 3 con rồng khác. Khi Pokemon XY ra đời, thời đại huy hoàng của Hydreigon cũng tan biến theo. Hệ tiên không chỉ kháng và miễn nhiễm các chiêu của Hydreigon mà nó còn bị cái hệ này gây tới 4 lần sát thương. Vẫn còn cách cứu vãn khi cho Hydreigon đi chung với Electric Slash. Chúng là một cặp đôi tuyệt vời của nhau. Những hệ mà Hydreigon yếu thì đều bị kháng bởi Electric Slash. Tương tự những điểm yếu của cây kiếm ma này đều được Hydreigon kháng và miễn nhiễm. Bên cạnh việc hệ thống chiêu thức bổ sung thêm hệ tiên, hệ thép cũng nhận được sự thay đổi. Khi mà giờ đây nó kháng hệ tiên nhưng đổi lại nhận sát thương thường từ hệ ma và hệ bóng tối. Nên trước thế hệ 6, Hydreigon vất vả khi đối đầu với Pokemon hệ thép bao nhiêu thì hiện tại chính Pokemon hệ thép phải run rẩy khi gặp nó bấy nhiêu. Hóa ra Damas, Hydreigon thi triển hắc ám cực đại, tấn công và giảm thua đặc biệt của mục tiêu. Đổi sang dùng Tera, Hydreigon có thể an tâm khi đối đầu với Pokemon hệ tiên bằng Tera hệ lửa, sử dụng phóng hỏa, gió đóng rác hoặc Tera hệ độc cộng với đặc tính miễn nhiễm với các chiêu hệ đất. Coi như Hydreigon chỉ còn một điểm yếu. Dù trải qua bao nhiêu thế hệ với nhiều biến động, Hydreigon vẫn cho thấy nó là một con rồng sống dai nhất mọi thời đại. Hạng 4, Raging Bolt, Pokemon nghịch lý ra mắt ở bản DLC cuối cùng của Pokemon Scarlet. Nó sở hữu cho bản thân một chỉ số ấn tượng, cực kỳ trâu và tốc độ phù hợp với ngoại hình. Chúng ta có thể cho nó đi chung với những đồng đội hỗ trợ tăng tốc hay tự dùng lưới điện. Để Raging Bolt đủ outspeed những Pokemon có tốc độ trung bình, nhưng như đó thôi vẫn chưa đủ để gây áp lực lên những Pokemon nhanh đến chóng mặt hiện nay. Do đó nó cần phải học thêm sét đánh ngang tay. Chiêu thức độc quyền của Raging Bolt không chỉ tấn công trước đối phương mà còn gây sát thương đáng kể nếu đem so với những chiêu thức có cùng mức ưu tiên. Chỉ là có một nhược điểm, chiêu này sẽ thất bại nếu đối phương không sử dụng một chiêu thức tấn công. Raging Bolt set up bằng tĩnh tâm sẽ khiến nó trở nên nguy hiểm hơn ở cả tấn công và thủ máy đặc biệt. Tera hệ tiên để loại luôn những điểm yếu của hệ rồng trước hệ tiên hay hệ điện trước hệ đất. Nó còn sẽ vượt trội hơn nữa khi dưới nắng, giúp kích hoạt đặc tính hoạt tính cổ đại, tăng mạnh chỉ số cao nhất của nó trừ HP. Cái thủ của nó vốn không tệ nên có là chiêu siêu hiệu quả đi chăng nữa cũng chưa chắc là đủ sức tiễn vong nó, trừ khi nào đối phương đeo mấy item hàng tuyển. Hệ rồng vốn là hệ kháng được những hệ nguyên tố như lửa, cỏ, nước. Ba hệ cân bằng hay thấy ở những Pokemon được đem đi thi đấu. Thì thử hỏi khi đối đầu với một đứa mà kháng được cả ba hệ này đâu phải là điều vui vẻ. Thêm việc hệ rồng và hệ điện kết hợp với nhau sẽ giảm đi điểm yếu cho nhau khá nhiều. Còn khi tấn công không có hệ nào kháng được chúng cả. Chỉ số và hệ đã tốt nên vật phẩm mà Raging Bolt mang theo cũng có nhiều lựa chọn hơn. Nhìn về chuyên bao được xem là Pokemon tốt, nhưng vật phẩm duy nhất mà nó sử dụng được chỉ có giải băng hào khí. Urshifu nổi tiếng với khăn quàng hàng tuyển hay ngọc sinh mệnh được đem bởi Landorus. Chúng cần phải mang những item này để khắc phục điểm yếu hoặc nâng tầm sát thương. Với Raging Bolt, nó có thể đeo kính bảo hộ đối phó với Among Us, mặc áo vũ trang, bảo kê rắn chắc, thức ăn thừa kết hợp với tĩnh tâm, mang bình khuếch năng lượng khỏi phụ thuộc trời nắng. Cụ tổ của Raikou có thể nói là một Pokemon linh hoạt, cho phép chúng ta bung sức sáng tạo với bất kỳ item nào mà chúng ta muốn. Mario. Hạng mục danh dự xin gọi tên những Pokemon sau đây. Dragapult, sở hữu song hệ tấn công mạnh mẽ, không sợ vỗ bóp và thần tốc. Tốc độ cũng vượt mặt những Pokemon mới của thế hệ chính. Lý do nó không góp mặt trong top này là vì nó đã xuất hiện ở top 8 hệ ma rồi.
Komo sở hữu cho bản thân 2 chiêu thức độc quyền và có hẳn luôn Zemo độc quyền ở thế hệ 7, nói chung là tăng chỉ số mệt nghỉ. Mega Zygar mang tổng chỉ số cơ bản chỉ xếp xa Mega Rayquaza, nhưng công đặc biệt lại mạnh hơn gấp 1,2 lần. Với cái HP dày, muốn một đòn hạ ngay, không phải nói là làm. Độc chiêu ánh sáng hư vô của nó còn gây sát thương thường lên cả Pokemon hệ tiên. Hạng 3, Garchomp. Do mang song hệ rồng đất, Garchomp cực kỳ sợ lạnh, nhưng đó không phải là big deal, vì thực tế không hề dễ dàng đánh bại một con Garchomp chỉ bằng một đòn hệ băng. Tốc độ của Garchomp vào thời đại Mega vốn đã nhanh, gần như là thuộc nhóm Pokemon nhanh nhất mà không cần dùng item hoặc Mega. Garchomp có bộ chỉ số tốt với sức tấn công vật lý cao, thủ cũng không quá tệ. Nếu không gặp những chiêu siêu hiệu quả, Garchomp vẫn sống tốt trong 1 đến 2 lượt. Nó có thể tận dụng cả hai đặc tính của mình, tùy vào mục đích của người dùng. Với da nhám, gây tổn thương lên những Pokemon nào tiếp xúc vật lý với nó. Mấy đứa vỗ bóp hay đánh bài chuồng nên cẩn thận. Còn với mấy chiêu thức tấn công nhiều lần sẽ khiến tình hình còn tệ hơn cho Pokemon thi triển. Ẩn vào cát có vẻ là đặc tính tốt hơn, do đó Garchomp rất thích đi chung với người bạn thân của mình là Tyranitar. Chúng có thể hỗ trợ lẫn nhau và có cùng chung một kẻ thù là hệ tiên. Có thể cân nhắc cho nó mang theo bột phát quang để tăng khả năng né chiêu. Không thì ngọc sinh mệnh, quả Yechi, quả Haban, giải băng hào khí, băng đô hàng tuyển. Garchomp quả là Pokemon có đầy ắp sự lựa chọn item để mang theo. Nắp sau thế thân, kéo dài mạng sống, phủ điệu kiếm tăng công. Ấy thế mà không hiểu cái kiểu gì Game Freak lại tặng cho Garchomp một cái Mega tệ hơn bản thường, nên không cần phải nhắc tới làm chi. Hơn là mới đây ở bản Legend C2A, họ đã cho nó thêm dạng Mega mới là Mega Garchomp Z, theo hướng tấn công phép, tốc độ vô cùng cạnh tranh, vượt mặt hầu hết các Pokemon được dùng nhiều hiện nay, đổi sang đơn hệ rồng, một cách giúp nó giảm đi điểm yếu trước hệ băng. Mà chấp luôn không Mega, Garchomp vẫn cho thấy đó là một con rồng dũng cảm khi đối đầu với những Pokemon hệ tiên ngay ở thế hệ 6. Còn hiện tại, xin lỗi Garchomp, Flutterman đã xuất hiện. Áo quân Rayquaza. Ở dạng thường, Rayquaza chẳng có gì đáng để bàn luận, nên chúng ta đi thẳng tới hình dạng mà ai cũng phải sợ nó. Mega Rayquaza, con quái vật thật sự ở đấu trường đấu đơn. Bộ chỉ số của Mega Rayquaza phải nói là quá khủng, tới mức phá game. Thậm chí Mega Zygar cũng không được phép vượt mặt quá nhiều. Mega Rayquaza đảm nhận tốt cả hai mảng tấn công vật lý và đặc biệt. Tuy nhiên, dù là một Mix Attacker, nó vẫn thường được dùng với lối đánh vật lý hơn. Nguyên nhân cũng bởi chi độc quyền, điểm nhãn thăng long của nó vừa là một chi vật lý, vừa là cái cò để kích hoạt tiến hóa Mega. Một điểm quan trọng khiến Mega Rayquaza khác với các Mega còn lại, nó không cần đeo đá để Mega. Khi đem so với những chiêu hệ bay có mức sát thương ngang tầm thì điểm nhãn thăng long luôn đánh trúng, còn nếu đem so với những chiêu vật lý không trượt thì cũng yếu hoặc có kèm phản ứng phụ. Mega Rayquaza học được cả thần tốc, 80 điểm sức mạnh, một chiêu thức ưu tiên, nhanh hơn cả đánh úp hoặc sét đánh ngang tay. Nó còn học được thêm những chiêu như sức mạnh mặt đất, gió rét buốt, tuôn quái nhiệt hay vượt thác để KO Primordial. Mega Rayquaza có thể lựa chọn tự set up cho bản thân bằng phủ điệu kiếm hoặc phủ điệu rồng, mang giải băng hào khí giữ mạng, áo vũ trang tăng thủ. Sang tới đặc tính, Rayquaza dạng thường có đặc tính kệ trời, ý mình là trấn khí. Miễn có mặt con sâu xanh này trên sân là hiệu ứng của mấy dạng thời tiết đều bị tắt hết, nên Primordial sẽ rất rén. Khi thấy Primal Kyogre đi chung với Rayquaza, lên Mega đặc tính này được nâng cấp thành luồng khí Delta, thay thế mọi kiểu thời tiết thành gió nhiễu động. Giờ thì thử so sánh hai đặc tính với nhau để xem ưu nhược điểm của chúng. Dạng thường Rayquaza buộc phải có mặt trên sân thì mới khóa được hiệu ứng thời tiết của Primordial. Dù rằng mặt trời vẫn trên đầu, cho đến lúc nó bị thay ra khỏi sân thì hiệu ứng mới được bẻ khóa. Ở dạng Mega, đặc tính luồng khí Delta sẽ đè luôn đặc tính của Primordial. Dù Mega Rayquaza có bay màu thì trời vẫn không nắng lên được. Từ đó đối thủ chỉ còn cách là đánh hết trận hoặc rút Primordial về. Luồng khí Delta vẫn còn một hiệu ứng nữa là giảm một nửa sát thương từ các chiêu hệ điện, đá và băng. Dễ hiểu thì như thế này, khi bị tấn công bởi các chiêu hệ điện thì Mega Rayquaza chỉ nhận sát thương kháng thay vì bị sát thương thường. Còn nếu Mega Rayquaza gặp chiêu hệ băng sẽ giảm thành nhận 2 lần sát thương. Tổng kết lại, Rayquaza ở dạng Mega là một Pokemon tốt nhất trong dạng Mega, nhưng việc nó dừng ở hạng 2 này không phải vì nó yếu, mà vì Mega Rayquaza thiếu một vài yếu tố mà thôi. Quán quân Salamence mang song hệ y hệt Rayquaza,
Nhưng đáng lý Salamence đơn hệ rồng thì tốt hơn khi có thêm hệ phụ là hệ bay. Mặc dù nhờ hệ bay nó cũng kháng được 5 hệ và miễn nhiễm với hệ đất, nghe cũng hữu dụng, nhưng kèm theo đó là ăn 4 lần sát thương từ hệ băng, bất lợi khi gặp hệ đá và nhận sát thương thường từ hệ điện, trong khi nó chẳng có đặc tính nào để được bảo kê như Mega Rayquaza. Dẫu vậy Game Freak không lấy đi qua tất cả, nó có cho mình đặc tính hăm dọa, một đặc tính hữu dụng. Nhìn vào bộ chỉ số, Salamence cho thấy rõ nó là một chuyên gia tấn công vật lý, nhưng thường lại được dùng với vai trò tấn công đặc biệt hơn. Cũng vì để tận dụng dáng long tinh, nó hay được cho học các chiêu hệ nước, hệ lửa, hệ rồng, chứ chẳng ai thèm cho nó học chi mấy chiêu hệ bay hay trượt. Còn không nữa thì Miss luôn đá lở, động đất, bảo vệ bản thân, vũ điệu rồng setup hoặc gió thượng chiều tăng tốc. Có thể lựa chọn cho nó mang các vật phẩm hàng tuyển, quả Chati, quả Rosalie, mặc áo giáp quốc dân, giữ cho nó vẫn còn sống khi lỡ gặp khắc tinh. Lên hình thái Mega, Salamence nhận được cú bắp bổ ích, giúp nó tận dụng được hệ bay theo một cách khác. Đặc tính thiên công hóa biến tất cả chiêu hệ thường thành hệ bay, mà hệ thường không thiếu những chiêu thức mạnh ở cả vật lý lẫn đặc biệt. Hơn hết, đa phần là không trượt. Các chiêu thức hệ thường sau khi thành hệ bay, sức mạnh của chúng còn được tăng thêm 30% hay 20% từ thế hệ 7, và tất nhiên là hưởng luôn cả stab hệ bay. Nên chỉ âm cao tầng cho mã đặc biệt thôi. Mega Salamence cũng đủ sức khiến cho team đối phương phải e ngại. Lựa chọn xả thân công kích cho mã vật lý, dù đánh đơn mục tiêu nhưng vẫn quá sức mạnh mẽ. Nếu không muốn bị nhận sát thương phản lại, có thể chọn đền ơn hoặc giận lây, hạ cánh tự hồi phục máu. Mega Salamence cũng ổn khi đi hỗ trợ với gió thượng chiều. So sánh với Mega Rayquaza, Mega Salamence làm tốt vai trò Sweeper ở cả hai mảng, tốc độ cao hỗ trợ team, và cả hai đặc tính của nó đều phù hợp với mọi loại đội hình, chứ không chỉ tập trung vào mỗi thời tiết như Mega Rayquaza. Và đó là bảng xếp hạng những Pokemon hệ rồng tốt nhất mà mình muốn gửi đến mọi người. Hy vọng là sẽ giúp mọi người có thêm những thông tin thú vị, cũng như có thêm cách xây dựng đội hình phù hợp trong thời gian tới. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video, và giờ thì hẹn gặp lần sau. Bye.